Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Hầu hết mọi người đều biết Brunei là một quốc gia Hồi giáo cực kỳ giàu có ở Đông Nam Á, và thực tế thì đúng là vậy. Nhờ vào những mỏ dầu đầy ắp trên khắp lãnh thổ, Brunei trở thành một quốc gia siêu giàu. Đến với đất nước này, bạn sẽ choáng ngợp với những công trình bành vàng rải khắp mọi nơi. Người dân ở Brunei được chính phủ cấp nhà mới cho ở nếu có nhu cầu, hay được đi học, chữa bệnh hoàn toàn miễn phí. Bên cạnh những điều tuyệt vời như thiên đường, ở đây còn tồn tại điều điên rồ như hình phạt ném đá chết người, hay ở tù 10 năm chỉ vì những lỗi mà ở Việt Nam bạn sẽ không bị gì. Bây giờ hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá Thế giới sốc này, 15 điều điên rồ ở Brunei để biết thêm những điều kỳ lạ ở đất nước này nhé. 15. Cấp nhà miễn phí cho người dân. Brunei không hổ danh là đất nước giàu có nhất trên thế giới. Mỗi người dân ở đây được hưởng những quyền lợi tuyệt vời nhờ vào các mỏ dầu phong phú. Từ nguồn tài sản tự nhiên có, nhà nước Brunei đã có chính sách về an sinh xã hội tuyệt vời. Như cấp nhà ở gần như hoàn toàn miễn phí cho mỗi người dân tại đây. Bạn chỉ cần đăng ký và đóng mất phí 1 đô, tương đương 23.000 đồng cho có lệ, và sau một thời gian từ 3 đến 5 năm, bạn sẽ sở hữu được một ngôi nhà cho riêng mình, mà chẳng cần phải cày ngày cày đêm cả nửa đời người để kiếm tiền mua nhà như ở Việt Nam. 14. Đức vua cai trị lâu nhất thế giới. Brunei là một quốc gia theo chế độ quân chủ chuyên chế. Có tộc hoàng gia Bolkiah cai trị đất nước trong hơn 600 năm, và Hassanan Bolkiah là một trong những quốc vương giàu nhất thế giới. Theo một thống kê không chính thức, thì tài sản ông lên đến hơn 30 tỷ đô, khoảng 690.000 tỷ đồng. Ông là một trong những người đam mê siêu xe nhất thế giới, với sở hữu hơn 7.000 siêu xe. Và chơi siêu xe cùng màu cùng chất các bạn à. Đức vua có cả một chiếc Airbus 340 để làm máy bay cá nhân, bên cạnh 6 chuyên cơ nhỏ và 2 trực thăng. Khủng nhất là cung điện 1788 phòng. Ông cũng là người cho xây dựng nhà thờ Hồi giáo nạm vàng và kim cương. Hiện tại Đức vua Brunei giữ mọi chức vụ như đương kim thủ tướng, bộ trưởng bộ quốc phòng và bộ trưởng bộ tài chính của đất nước này. Với hơn 50 năm trị vì, ông là quốc vương trị vì lâu thứ 2 trên thế giới, chỉ sau nữ hoàng Elizabeth II của Anh. 13. Cấm đồng tính. Brunei là một quốc gia đáng sợ nhất nếu bạn là người đồng tính. Năm 2014, luật Brunei quy định đồng tính luyến ái là tội ác nên sẽ bị phạt 10 năm tù với bất cứ ai. Tuy nhiên, năm 2019, hình phạt đã được quốc gia này tăng lên đến mức đáng sợ. Theo đó, người LGBT sẽ bị tử hình bằng cách ném đá cho đến chết, và Brunei trở thành quốc gia châu Á đầu tiên phạt người đồng tính bằng cái chết. Còn với nữ thì sẽ bị đòn roi công khai và bị bỏ tù với các hình phạt không hề nhẹ nhàng gì. Dù gặp phải sự phản đối mạnh mẽ từ quốc tế, nhưng Brunei vẫn quyết bảo vệ luật mới của mình. 12. Đàn ông được phép lấy 4 vợ. Khác với quy định 1 vợ 1 chồng như ở Việt Nam, đàn ông ở Brunei được phép lấy 4 người vợ. Nghe vậy chắc như bạn nam mình cũng tiếc nuối lắm đây. Mặc dù được phép cưới nhiều vợ, nhưng làm gì cũng phải tôn ti trật tự. Nghĩa là muốn lấy bà 2 thì phải được bà 1 đồng ý, và đương nhiên muốn lấy bà 3 và bà 4 thì phải được bà chánh thất và các bà mé chánh gật đầu ưng thuận. Chưa được cho phép mà xử trước là bị ở tù nhé. Đặc biệt, các ông muốn lấy nhiều vợ phải đến chứng minh mình đủ khả năng tài chính để lo được cho cuộc sống của tất cả các bà vợ và những đứa con của họ. 11. Miễn phí mọi thứ. Người ta hay nói đùa Brunei không có gì ngoài vàng và dầu mỏ. Có lẽ vì thế mà người dân Brunei được chính phủ bao cấp đầy đủ cho cuộc sống. Không chỉ được cấp nhà miễn phí, các dịch vụ như giáo dục, y tế đều được sử dụng miễn phí. Thậm chí là cả những trường hợp bạn muốn đi du học hay cần thiết ra nước ngoài chữa bệnh cũng được hỗ trợ tối đa. Nếu phải trả tiền, bạn chỉ phải trả tượng trưng 1 đô cho mỗi dịch vụ. Bạn nào muốn đổi quốc tịch thì hãy comment ngay và liền trong phần bình luận nhé. 10. Trường học. Không có gì đáng lạ khi ở đất nước sùng bái Hồi giáo như Brunei lại có sự tách biệt khắt khe giữa nam và nữ. Các trường học tại đây đều được phân ra trường dành cho học sinh nam và trường dành cho học sinh nữ. Vì nam và nữ là không được sinh hoạt chung, học chung. Học sinh nữ khi đi học phải trùm kín tóc và mặt, chỉ để hở mỗi đôi mắt. 9. Người dân rất giàu. Dù là quốc gia có diện tích khá nhỏ, GDP quốc gia chỉ bằng 1/23 Việt Nam, nhưng thu nhập trung bình đầu người lại gấp 10 lần người Việt. Hiện tại là khoảng 31.000 đô trên năm, tương đương 713 triệu đồng. Trong khi thu nhập bình quân của người Việt chỉ khoảng 70 triệu đồng trên năm. Vì người Brunei giàu nên lượng ô tô sở hữu cực kỳ nhiều,
Nếu Việt Nam 1.000 người dân có khoảng 23 người có ô tô. Ở Brunei thì con số là 897 xe trên 1.000 dân, xấp xỉ một người một chiếc. Vậy nên taxi ở đây rất ít, cả nước chỉ có khoảng 50 chiếc hoạt động. Vì ai cũng có xe, cộng thêm giá xăng dầu rất rẻ, người dân nơi đây cũng không uống rượu bia, nên gần như không cần dùng tới taxi để di chuyển. Đó cũng là lý do tại sao giá taxi ở Brunei rất đắt đỏ. Chỉ với 3 hoặc 4 km, bạn có thể mất khoảng 10 đô, 230.000 đấy. 8. Vàng ở khắp mọi nơi. Chắc hẳn nhiều người nghĩ rằng điều này chỉ có trong những câu chuyện thần thoại, nhưng đối với người dân Brunei thì việc này hết sức bình thường. Là một đất nước Hồi giáo giàu có nhờ tài nguyên dầu mỏ, những công trình giác vàng ở đây sẽ khiến bạn phải trầm trồ. Từ các thánh đường Hồi giáo, cung điện, bảo tàng, thậm chí là các khách sạn 4-5 sao đều được bao phủ bởi thứ kim loại xa xỉ này. Nổi bật có thánh đường James R. Hossein Bolkiah Mosque sử dụng 5 tấn vàng để mạ vàng mái vòm và 29 đỉnh tháp. Hay hoàng cung Istana Nurul Iman được trang hoàng lộng lẫy và xa hoa bậc nhất thế giới với tổng chi phí 1,4 tỷ đô. Toàn bộ nội thất bên trong được mạ vàng và kim cương hết sức lộng lẫy. 7. Ngày nghỉ trong tuần. Trong khi phần lớn các nước trên thế giới nghỉ vào thứ Bảy và Chủ nhật, thì Brunei lại nghỉ vào thứ Sáu và Chủ nhật. Bởi theo đạo luật Sharia, thứ Sáu là ngày cầu nguyện chung của toàn dân Brunei. Vào ngày này tất cả các cửa hàng đều đóng cửa để người dân tới thánh đường cầu nguyện. Và có một điều khá thú vị là nếu không đi cầu nguyện vào ngày này, bạn sẽ bị phạt tiền hoặc bỏ tù. 6. Không nộp thuế. Tại Việt Nam hoặc hầu hết các nước trên thế giới, bạn sẽ có cả nghìn loại thuế phải đóng. Còn Brunei có lẽ là nước duy nhất trên thế giới, bạn sẽ chẳng biết thuế là gì. Nghe điều này chắc như bạn muốn bỏ xứ mà sang Brunei quá. Là công dân của Brunei, bạn sẽ không phải chịu một khoản thuế thu nhập nào, nhờ vào nguồn thu lớn từ dầu mỏ và khí đốt. Vì vậy, một người Brunei bình thường sở hữu tới vài ngôi nhà, 3-4 chiếc xe là chuyện quá bình thường. 5. Luật cấm nghiêm khắc. Vì là quốc gia Hồi giáo, nên tại Brunei cấm rất nhiều thứ, chẳng hạn như không có bar, pub hay các khu vui chơi giải trí, cấm bán bia, rượu, thịt lợn và các cửa hàng chỉ được mở cửa sau 9 giờ sáng và trước 10 giờ tối. Ngoài ra, khi bạn đến với đất nước này thì hãy cẩn thận với vấn đề xả rác. Giống như ở Singapore, việc vứt rác bừa bãi, hái hoa, chặt cây tại Brunei đều có nguy cơ phải vào tù 2 năm hoặc nhận mức phạt tiền tương đương đến 100 triệu đồng. Chưa hết, theo luật hình sự Hồi giáo, hình phạt cho đối tượng trộm cắp là chặt chi, còn kinh doanh mại dâm hay mua bán ma túy thì sẽ được đăng xuất khỏi trái đất ngay và liền. 4. Không có quán bar. Bạn thắc mắc vì sao Brunei lại không có quán bar à? Vì luật Sharia không cho phép bia rượu tồn tại ở quốc gia Hồi giáo này, nên đồng nghĩa với việc sẽ không có một giọt bia nào xuất hiện tại nơi đây. Nếu bạn là người thuộc trường phái bia rượu thì cố mà nhìn khi check-in Brunei nhé. Tuy nhiên, dù không có các quán bar, nhưng các món ăn chơi khác đều được đầu tư rất đẳng cấp, nên bạn không cần lo lắng sẽ buồn khi đến Brunei. 3. Ngôi làng trên nước. Khi đến thăm Brunei, bạn không nên bỏ lỡ làng nổi lớn nhất trên thế giới, làng Kampong Aya với khoảng 30.000 cư dân sinh sống, chiếm 10% dân số Brunei. Hầu hết nhà dân, trường học, bệnh viện, thánh đường, cơ quan nhà nước đều được xây dựng nổi trên nước, với đầy đủ thiết bị hiện đại phục vụ cuộc sống người dân. Ngoài việc đi lại bằng những cây cầu gỗ, một phương tiện phổ biến khác ở đây là taxi nước, đưa người dân ra vào bờ với giá $1 trên chuyến, và nó còn nhiều hơn taxi đường bộ ở quốc gia này. Những hình ảnh ghe xuồng tấp nập khiến Kampong Aya còn được gọi với biệt danh Venai phương Đông. 2. Quốc gia tĩnh lặng. Có thể các bạn chưa biết, Brunei còn được gọi a Port of Peace, có nghĩa là xứ sở bình yên. Với những bãi biển đẹp và những khu rừng nhiệt đới chiếm tới 75% diện tích quốc gia, đất nước này là tổng thể của tự nhiên tươi đẹp và những con người hiền lành, thân thiện không lo toan. Bất kỳ ai đến với Brunei đều cảm nhận được cái tĩnh lặng của vùng đất chỉ có vàng và dầu. Dân số ít ỏi, nhưng phải công nhận đường xá ở quốc gia này rất rộng rãi, hiện đại và sạch đẹp. Và đường xá thênh thang là vậy, nhưng chỉ với lác đác vài chiếc xe qua lại và rất hiếm thấy người dân đi bộ ngoài đường. Tuy không có cái ồn ào náo nhiệt của những bar hay club, Brunei chọn phương thức tĩnh lặng để tỏa sáng bằng cách rất riêng của quốc gia mình. 1. Dầu mỏ ở mọi nơi. Người ta ước tính dưới bề mặt đất ở Brunei đâu đâu cũng là dầu mỏ. Chính vì vậy mà Brunei trở thành nước sản xuất dầu mỏ lớn thứ 3 ở Đông Nam Á.
với trung bình 180.000 thùng, khoảng 29.000 mét khối mỗi ngày. Quốc gia này cũng là nhà sản xuất khí hóa lỏng lớn thứ tư trên thế giới. Theo ước tính, khoảng 90% giá trị xuất khẩu của Brunei là dầu mỏ, khí đốt và các sản phẩm liên quan. Nhờ dầu mà giàu từ nguồn ưu đãi của thiên nhiên, nên người dân Brunei cũng được hưởng nhiều phúc lợi mà người dân ở các nước khác trên thế giới mơ còn không thấy. Điều gì ở Brunei làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.